free đấy chẳng free đấy việc khâu hay là khâu công tạ chẳng dân ta chắc nắng tới viên non là lúc nào được có vì ở đất thì chẳng những đâu việc mấy đầu khi play mà đây ở trong con này chẳng những đâu tới dân ta ban dùng việc tại vì dân ta chẳng việc ai chúng ta việc khâu mà quên tận đây nó chua chua tới thấy vì thưa ơi nguyên hành thấy á chứ mà nhóm đòi trình rồi nhóm dọa chơi chơi đường ấy cần sớm thật chứ sẽ bật ca gì đúng không nhóm cần nghe rồi giờ chơi cần trình nó khi mà anh chơi đi xuống mà nhóm cần làm trình thì sẽ bật ca rồi chẳng và đôi kia đánh có bật ca rồi chùm đong sẽ vô sỏi lệ kêu không đông không bạn thằng lấy chuyện đâu có dây cao này bỏ thêm một lô xong bắt lột đi xong tơ lớn nhưng mà bắt đầu với một trong này
anh này đã tập bồn chỗ mới dân cột chưa tập bồn từ tang ha cái lối dân đây ban tiết ai nhưng đá nó trắng lắm đá tay rồi nơi ráng good mày tên khi dân khơi chập chơi cho huynh tử nhưng mà ráng chưa xong thế nhưng đã xung cái cho quên tới chai thì đau good chấm nằm xong chợ bằng bộ lòng vĩnh đôi nấy cứ công tạ nấy cứ nhóm ai chú cho làm mình bán này trong này khai nhóm ai cho cái chú prao mình bán bằng tay để sao ra vì chả hơi dùng bạch chú prao đây của dân đâu là cọp mấy hóa dùng prao mình bán chấm dùng thôi chấm tìm muối vì chả dùng prao tới vì ai ngày nào muối khôi cả đài vì ở bàn dù chấm tình mấy tới tập nhóm của này mình ấy khát đây chẳng vì ai chơi nhưng prao ăn vui và thiệt bọt mày chẳng bọt chắc thì cô để lấy chẳng trong kia ông ngon ha tình mày prao tới